Xin chào quý vị, tôi tên Jennifer Jung. Tôi đại diện cho quận Fairfax. Trong video này, tôi sẽ hướng dẫn cho quý vị cách thay đổi ngôn ngữ sang tiếng Việt trên trang web của vaccine.gov để quý vị được hẹn chích ngừa COVID-19 trên mạng bằng tiếng Việt. Đầu tiên, hãy truy cập trang web vaccine.gov. Quý vị nên sử dụng Google Chrome hoặc là Microsoft Edge. Quý vị được thay đổi ngôn ngữ của trang web trên máy tính hoặc là điện thoại của quý vị. Sau khi quý vị mở ra trang web, hãy bấm nút trên cùng bên phải mà có hình của cái chữ A. Nếu quý vị không thấy nút này, thì quý vị cần bấm vào bên phải của con chuột và nhấn vào Translate to. Hãy chọn ngôn ngữ của quý vị Vietnamese, nghĩa này là tiếng Việt. Sau đó, quý vị sẽ thấy ngôn ngữ của trang web thay đổi sang tiếng Việt. Hãy nhớ rằng quý vị được thay đổi ngôn ngữ như vậy trên điện thoại của quý vị. Sau khi trang web thay đổi sang tiếng Việt, hãy bấm nút tìm vaccine COVID-19. Nghĩa này là tìm thuốc chích ngừa COVID-19. Bây giờ chọn hiệu thuốc chích ngừa quý vị muốn. Sau đó, nhập mã số bưu điện của quý vị và chọn bao nhiêu miles mà quý vị có thể đi đến được tới chỗ hẹn chích ngừa. Sau đó, nhấn vào tìm kiếm vaccine. Sau đó, chọn phòng chích ngừa quý vị muốn mà có thuốc chích ngừa trong kho. Một điều cần lưu ý là quý vị có thể cần làm theo các bước này để thay đổi ngôn ngữ sang tiếng Việt mỗi lần quý vị truy cập trang web của mỗi địa điểm khác. Quý vị nên lưu ý rằng trang web dịch ra có thể không được chính xác. Vì vậy, nếu quý vị có câu hỏi hoặc là cần giúp đỡ về việc hẹn chích ngừa trên mạng ở một phòng chích ngừa của Sở Y tế quận Fairfax, vui lòng gọi chúng tôi theo số 703 324 7404 và yêu cầu thông dịch viên bằng tiếng Việt, hoặc gửi email tới ffxcovid@fairfaxcounty.gov. Hãy nhớ rằng tất cả chúng ta đều có một phần trong cuộc chống lại siêu vi khuẩn này. Hãy thực hiện phần việc của quý vị bằng cách ghi danh chích ngừa ngay hôm nay. Cảm ơn quý vị.